Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 269, ngay khi Thạch Hạo bỏ chạy, anh ấy cùng đám truy đuổi đã vô tình đi tới một ngọn núi nơi thiên hạ đệ nhị đang tự mình phong ấn ở đó. Thế nhưng hiện tại, chỉ có một mình Vô Úy Sư Tử là có thể đi lại tự do mà thôi, và cũng nhờ có những lời bộc bạch cùng chỉ điểm của Vô Úy Sư Tử, Thạch Hạo rốt cuộc cũng thoát ra được khỏi uy áp đang đè nặng lấy bản thân mình. Đến đây, không nhìn vào mắt thiên hạ đệ nhị nữa, Thạch Hạo đã không bị áp chế. Cùng lúc đó, qua lời kể của con sư tử kia, Thạch Hạo mới biết chân thân của điểu gia năm xưa lại là một loại chân long biến dị. Tiếp theo, Vô Úy Sư Tử cùng Thạch Hạo đi đến trước một cái luân hồi trì thần bí. Cái ao này thực chất là táng trì do cổ tăng nhất mạch để lại nhằm diễn hóa luân hồi. Nước trong ao do huyết nhục của các cao tăng đắc đạo qua các đời tọa hóa dung hợp tạo thành cực kỳ bá đạo. Vô Úy Sư Tử vì muốn đúc thành vô hài kim thân đã trực tiếp nhảy vào trong ao, đồng thời mưu đồ dẫn dụ Thạch Hạo vào trong. Thạch Hạo dứt khoát ra tay, cuối cùng cũng nhảy xuống ao, tử chiến với sư tử. Sau khi xuống ao, Thạch Hạo trong nháy mắt rơi vào tuyệt cảnh. Nước ao luân phiên thay đổi giữa cực hàn và cực nhiệt, điên cuồng mài mòn nhục thân cùng nguyên thần của hắn. Tu sĩ dị vực muốn nhân cơ hội ra tay, lại phát hiện ra bất kỳ đòn tấn công nào cũng bị nước ao phân giải trong chớp mắt. Ngay khi Thạch Hạo cận kề cái chết, hắn nắm chặt chiếc dương gỗ mục và kiên quyết chìm xuống đáy hồ đầy dãy thi cốt của cổ tăng, lựa chọn phá vỡ để xây dựng lại. Dưới đáy hồ, nhục thân của Thạch Hạo bị nghiền nát, khiến hắn phải chịu đau đớn. Nhưng hắn đã dựa vào sự bá đạo của Bất Diệt Kinh trong sự hủy diệt mà tái tạo lại huyết nhục, đúc thành một thân thể hoàn toàn mới. Tuy nhiên, nguyên thần của hắn vẫn bị phá nát, chỉ có thể ẩn náu trong ngũ tạng. Đúng lúc này, một bộ xương màu vàng hoàn chỉnh dưới đáy hồ, Si Hải cổ Phật thức tỉnh, phát động tấn công mãnh liệt về phía Thạch Hạo. Thạch Hạo trong lúc bị động chống đỡ đã đốn ngộ, hắn phát hiện ra 18 chưởng của cổ Phật này không phải là sát chiêu đơn thuần mà là sự rèn giũa tột đỉnh, đánh chính xác vào những khuyết điểm trên cơ thể. Hắn không chống cự nữa mà mượn cơ hội này để thiên truy bách luyện. Hắn không chỉ tu luyện nhục thân đạt đến mức hoàn mỹ vô khuyết mà còn vô tình đánh nát luân hồi ấn ký trói buộc trên người sinh linh đại đạo chi hoa, giải trừ được mầm mống tai họa ngầm từ bấy lâu nay. Đến đây, Thạch Hạo ở biên diệt sinh tử đã hoàn thành sự thăng hoa kép của cả nhục thân và nguyên thần, tu thành bất diệt kim thân và bước vào trảm ngã cảnh. Cùng lúc này, ngay khi kết thúc thử thách của mình, Vô Úy Sư Tử lúc này đã đại thành kim thân, hắn liền đi tìm Thạch Hạo đoạt dương ngũ mục. Rất nhanh, khi Vô Úy Sư Tử khi lặn xuống đáy hồ lại nhìn thấy một cảnh tượng khiến bản thân phải sởn gai ốc. Vốn tưởng rằng Thạch Hạo đã sớm bị nước ao mài mòn đến hình thần câu diệt, nhưng giờ phút này hắn không chỉ đứng đó hoàn hảo, không chút tổn hại, mà khí tức tỏa ra lại còn thâm thúy và khủng khiếp hơn trước. Vô Úy Sư Tử kinh hãi biến sắc, kim thân mà nó lấy làm tự hào vừa mới thành hình, còn chưa kịp thi triển thần uy đã phải hứng chịu đòn phản công mạnh mẽ của Thạch Hạo. Trong trận ác chiến dưới đáy hồ, Vô Úy Sư Tử dốc hết toàn lực phát động tấn công, nhưng lại tuyệt vọng nhận ra kim thân được xưng là bất hoại của mình. Khi đứng trước mặt Thạch Hạo căn bản không chịu nổi một đòn. Sát thịt của Thạch Hạo vô cùng rắn chắc, mọi sát chiêu của sư tử đối với hắn chẳng khác nào gậy ngứa ngoài giày. Cuối cùng, trong một thế trận nghiền ép áp đảo hoàn toàn, Thạch Hạo đã vung tay xé đứt luôn chiếc đuôi phát ra ánh vàng rực rỡ của Vô Úy Sư Tử, tiếng xương gãy vang lên rõ mồn một. Cứ thế, cuộc chiến giữa hai người diễn ra vô cùng ác liệt. Cho dù là Vô Úy Sư Tử dùng hết thần thông, nó cũng không thể làm gì Thạch Hạo. Bây giờ, nó chỉ biết trở thành cái bao cát mặc Thạch Hạo, thoải mái tung chiêu mà thôi, để rồi. Sau khi đập cho con sư tử kia một trận ra bã, Thạch Hạo liền ra bên ngoài. Thế nhưng, khi đám người dị vực nhìn thấy bọn họ liền khiếp sợ. Phải biết rằng trong lịch sử, chỉ có Tiên Tăng Vương, người ngang hàng với An Lan, Su Đà và Thạch Hạo là có thể rời khỏi luân hồi trì bình an. Điều này chứng tỏ tiềm năng của Thạch Hạo chắc chắn sẽ trở thành tiên vương trong tương lai, khiến các cường giả dị vực quyết tâm trừ khử anh tại đây. Và tập tiếp theo, Thạch Hạo sẽ thức tỉnh cổ thú thiên hạ đệ nhị, tiêu diệt toàn bộ quân đoàn dị vực và mượn lực luân hồi trì để chính thức đột phá trảm ngã cảnh. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 271 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!